Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với bản tin Canada và Thế giới của kênh Culture Channel. Trong phần tin tức Canada sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Kamala Harris có thể sẽ đi theo con đường mà Biden đã vạch ra về mối quan hệ Canada-Hoa Kỳ. Các nhà quan sát kỳ vọng Kamala Harris sẽ đi theo lộ trình của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden về mối quan hệ giữa Hoa Kỳ và Canada khi bà có những bước đi nhằm bảo đảm đề cử Tổng thống của đảng Dân Chủ. Christopher Sen, Giám đốc Viện Canada tại Trung tâm Woodrow Wilson ở Washington cho biết về những vấn đề quan trọng liên quan đến quan hệ Canada-Hoa Kỳ. Quan điểm của bà ấy rất giống với Tổng thống. Biden đã ủng hộ Harris khi ông đã rút khỏi cuộc đua tranh cử Tổng thống vào năm 2024 vào Chủ nhật. Biden đã chịu nhiều áp lực trong nhiều tuần sau khi tỏ ra bối rối và yếu đuối trong cuộc tranh luận với đối thủ đảng Cộng hòa Donald Trump vào tháng trước. Tiếp theo là những bước đi sai lầm trên trường thế giới. Trong hội nghị các nhà lãnh đạo NATO, Phó Tổng thống đã hành động nhanh chóng để củng cố sự ủng hộ cho nỗ lực trở thành ứng cử viên Tổng thống của đảng. Harris đã nhận được sự chấp thuận của những nhân vật quan trọng của đảng Dân Chủ, bao gồm cựu Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi, người có ảnh hưởng và sức ảnh hưởng đáng kể trong đảng. Điều quan trọng nhất là mức độ đoàn kết đáng chú ý của đảng xung quanh Harris. Mark Joessler của Đại học Pennsylvania cho biết. Joessler, giám đốc khoa học dữ liệu của chương trình nghiên cứu ý kiến và nghiên cứu bầu cử của trường đại học cho biết, rủi ro chính khi Biden ra đi là liệu đảng Dân Chủ có thể tạo ra một khối thống nhất sau khi ông ra đi hay không. Harris dường như có thể giành được sự ủng hộ của các đại biểu trước Đại hội toàn quốc của đảng vào tháng tới, nơi sẽ xác nhận lựa chọn ứng cử viên Tổng thống. Joessler, người Canada, cho biết sự ra đi của Biden và phản ứng của đảng là thời điểm quan trọng để đảng Dân Chủ quyết định cuộc bầu cử sẽ diễn ra như thế nào, sự minh mẫn của Biden hay là chính sách của Trump. Bão đang trên đường đến khi cháy rừng ở BC gia tăng. Cơ quan phòng cháy chữa cháy rừng BC cho biết sự thay đổi đáng kể về thời tiết có thể làm gia tăng hoạt động cháy rừng, trong khi cơ quan môi trường Canada cảnh báo về những cơn giông bão nghiêm trọng ở một số khu vực của tỉnh sau nhiều tuần thời tiết nóng và khô. Cơ quan này cho biết có hàng ngàn tia sét đánh vào cuối tuần ở phía bắc của tỉnh và nhiều khu vực khác sẽ còn có thêm nhiều tia sét nữa, với những cơn bão lớn có khả năng mang theo gió giật mưa đá có kích thước bằng đồng Nichols và mưa lớn như trút nước. Tình trạng nóng và khô vẫn tiếp diễn ở phía nam của tỉnh với hơn 350 vụ cháy rừng đang xảy ra trên khắp BC. 4 trong số đó được phân loại là cháy rừng đáng chú ý. Cơ quan môi trường Canada cho biết cảnh báo nắng nóng vẫn có hiệu lực tại một số cộng đồng nơi nhiệt độ ban ngày dao động trên 30 độ C, mặc dù nhiệt độ dự kiến sẽ giảm bớt trong những ngày tới. Bộ Giao thông Vận tải BC cho biết các chuyến đi không cần thiết đến vùng Interior cũng không được khuyến khích vì hoạt động cháy rừng đã gia tăng, đồng thời cảnh báo khả năng highway bị đóng cửa và chậm trễ. Cháy rừng đe dọa công viên quốc gia Jasper và thị trấn. 7.500 người tuân theo lệnh di tản. Người dân và du khách ở Jasper đã được lệnh di tản khỏi khu vực do nguy cơ cháy rừng ở phía nam thị trấn. Lệnh di tản áp dụng cho mọi người trong thị trấn và công viên quốc gia. Cảnh báo được phát lúc 10 giờ 18 phút tối theo giờ MT, cho biết đám cháy cách cộng đồng 5 giờ, nhưng chưa đầy 1 giờ sau, một cảnh báo khác đã được ban hành, nói rằng thị trấn phải được sơ tán trong 5 giờ, nghĩa là trước 3 giờ sáng. Người dân trong khu vực được khuyên nên đi về phía Tây trên Highway 16 hướng tới British Columbia và làm theo chỉ dẫn của chính quyền địa phương. Bất kỳ ai cần phương tiện di chuyển đều được khuyên nên đến trung tâm hoạt động Jasper, khách sạn Forest Park hoặc là Marlin Lodge. Chính quyền thành phố Jasper đã ban bố tình trạng khẩn cấp do cháy rừng vào đêm thứ Hai. Có khoảng 7.500 người ở Alberta phải tuân theo lệnh di tản. Cơ quan môi trường Canada cho biết nhiệt độ mát hơn dự kiến sẽ bắt đầu di chuyển vào các vùng phía tây bắc của tỉnh bắt đầu từ đêm thứ Hai, mặc dù tình trạng nắng nóng có thể kéo dài trong suốt tuần ở xa hơn về phía nam. Các cửa hàng LCBO mở cửa trở lại trên khắp Ontario. Hàng trăm cửa hàng rượu ở Ontario đã mở cửa trở lại sau cuộc đình công, đã khiến nhiều cửa hàng phải đóng cửa vào đầu tháng 7. Khoảng 10.000 người công nhân của Ủy ban Kiểm soát rượu Ontario đã quay trở lại làm việc vào thứ Hai để chuẩn bị cho lễ khai trương gần 700 cửa hàng sau khi họ đã đình công vào ngày 5 tháng 7. Ngoài các cửa hàng bán lẻ mở cửa trở lại, LCBO cho biết sẽ không còn giới hạn đối với các đơn hàng trực tuyến, nhưng bất kỳ đơn hàng trực tuyến nào cũng có thể mất tới 3 tuần để giao hàng. Công đoàn đã bảo đảm tăng lương,
thêm 1.000 việc làm cố định cho công nhân thời vụ và không có cửa hàng nào phải đóng cửa trong suốt thỏa thuận kéo dài 3 năm. 11 người nhập viện, 173 người phải di dời sau vụ hỏa hoạn tại khu nhà ở YMCA Hamilton. 11 người đã được đưa đến bệnh viện và 173 người khác phải di dời sau khi một đám cháy lớn bùng phát tại khu nhà dành cho nam giới của YMCA ở Hamilton vào đầu giờ chiều ngày thứ Hai. Sở cứu hỏa Hamilton cho biết họ đã được điều động đến Hamilton Downtown Family YMCA tại số 79 phố James Street South giữa phố Hunter và phố Jackson vào khoảng 12 giờ 22 chiều sau khi nhận được báo cáo về tình trạng báo động. Khi các đội cứu hỏa vào các tòa nhà để điều tra, họ phát hiện khói ở tầng 2 và ngay lập tức nâng cấp báo động lên báo cháy nhiều cấp độ, đưa thêm nguồn lực từ khắp thành phố đến hiện trường. Sau đó, họ xác định rằng đám cháy xảy ra ở tầng 3 với tình trạng khói dày đặc ở tầng 3, 4 và 5. Trưởng phòng cứu hỏa Dave Cunliffe cho biết trong một thông cáo báo chí, do tình hình đó, đám cháy chỉ giới hạn ở một căn hộ ở tầng 3 bị thiệt hại đáng kể do hỏa hoạn đã nhanh chóng được nâng cấp lên cấp độ 4 ở mức báo động. Ông lưu ý rằng khói đã lan đến tất cả các tầng nhưng gây thiệt hại đáng kể cho tầng 3, tầng 4 và tầng 5. Cùng lúc đó, lính cứu hỏa bên trong tòa nhà báo cáo rằng có nhiều người cần được giải cứu. Các đội cứu hỏa khác đến hiện trường cũng báo cáo rằng có nhiều cư dân đang thò đầu ra khỏi cửa sổ ở nhiều tầng và cần được hỗ trợ. Cuối cùng, 24 cư dân đã được giải cứu, hỗ trợ ra khỏi tòa nhà. 19 người được lính cứu hỏa thực hiện hoạt động tìm kiếm và cứu nạn bên trong tòa nhà. 5 người được lính cứu hỏa đưa ra khỏi cửa sổ bằng thang dây. Tổng cộng, các nhân viên y tế đã vận chuyển 11 bệnh nhân đến nhiều bệnh viện khác nhau ở Hamilton. Cunliffe cho biết ông biết có 2 người được đưa vào bệnh viện và đang ở trong đơn vị chăm sóc đặc biệt. Người phụ nữ thứ hai được tìm thấy đã chết ở vịnh English. Cảnh sát Vancouver. Lần thứ hai trong nhiều ngày, thi thể một người phụ nữ đã được tìm thấy ở gần bờ biển Vancouver vào thứ Hai. Cảnh sát và nhân viên điều tra tử thi được gọi đến vào khoảng 1 giờ 30 chiều sau khi phát hiện một người phụ nữ đã chết gần câu lạc bộ du thuyền Kitsilano. Nguyên nhân cái chết của cô vẫn chưa được xác định và vẫn chưa biết liệu cái chết của cô có phải là kết quả của một tội ác hay không. Trung sĩ Steve Addison, người phát ngôn của Sở Cảnh sát Vancouver cho biết trong một thông cáo báo chí. Các nhà điều tra cũng đang nỗ lực xác định liệu cái chết này có liên quan đến việc phát hiện một người phụ nữ hay không. Vào sáng Chủ nhật, một người phụ nữ được phát hiện đã chết dưới nước ngoài khơi bãi biển Sunset. Không có nạn nhân nào được xác định danh tính. Nữ phi công tử nạn sau khi thả khách nhảy dù gần thác Niagara. Một phi công 26 tuổi đã tử vong sau khi máy bay của cô bị rơi ngay sau khi cô đã thả một nhóm người nhảy dù ở gần thác Niagara. Melanie George, 26 tuổi, là người duy nhất còn lại trên chiếc máy bay Cessna nhỏ, một động cơ khi nó bị rơi vào thứ Bảy. Văn phòng cảnh sát trưởng quận Niagara cho biết, chiếc máy bay đã bị rơi tại Youngstown, New York, cách thác Niagara khoảng 24 cây số. Sau cuộc điều tra ban đầu, cảnh sát xác định rằng Georgia đã thả tất cả những người nhảy dù trên máy bay và đang quay trở lại đất liền khi máy bay bị rơi. Một đám cháy nhỏ bùng phát tại địa điểm xảy ra tai nạn. Georgia là một phi công của Skydive The Falls. Công ty này, nơi quảng cáo một chuyến bay ngắm cảnh thác Niagara trước mỗi lần nhảy dù, vẫn chưa bình luận công khai về cái chết của nhân viên này. Theo bài đăng trên Facebook của Eagle X Aviation, Georgia đã lấy được chứng chỉ phi công tư nhân vào tháng 7 năm 2021. Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia sẽ chỉ đạo cuộc điều tra vụ tai nạn. Hoa Kỳ hủy bỏ các thay đổi nghiêm ngặt về quy định biên giới đối với người Canada đi du lịch cùng chó. Người dân Canada đi du lịch qua biên giới cùng với chó của mình có thể thở phào nhẹ nhõm sau khi Hoa Kỳ tuyên bố sẽ không còn áp dụng các quy định nghiêm ngặt về du lịch liên quan đến chó đối với một số quốc gia, bao gồm cả Canada. Vào tháng 5, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ CDC đã công bố các quy tắc mới về việc qua biên giới đối với chó nhập cảnh vào Hoa Kỳ qua sân bay, cửa khẩu biên giới đất liền hoặc là cảng biển. Những thay đổi này dự kiến sẽ được thực hiện vào ngày 1 tháng 8. Trước đây, CDC sẽ yêu cầu những người đi du lịch từ các nước ít rủi ro về dại như là Canada phải yêu cầu bác sĩ thú y hoàn thành mẫu chứng nhận chó đến từ nước được miễn dịch dại hoặc là nước ít rủi ro vào Hoa Kỳ, hoặc các tài liệu khác do CDC chấp thuận.
Ngoài ra, những con chó cũng được yêu cầu phải có vi mạch tương thích với Tổ chức Tiêu chuẩn hóa quốc tế ISO vào cuối mùa hè. Các tài liệu này cần phải được nộp cho các bác sĩ thú y chính thức của chính phủ tại quốc gia xuất khẩu hoặc cho USDA nếu con chó được tiêm phòng tại Hoa Kỳ. Nhưng trong thông báo mới nhất, CDC cho biết họ đã thay đổi lộ trình về các quy định đã được lên kế hoạch đối với chó từ các quốc gia không có bệnh dại hoặc nguy cơ thấp, bao gồm cả Canada. Mẫu đơn duy nhất bạn cần là mẫu đơn nhập khẩu chó của CDC nếu chó của bạn chỉ ở những quốc gia không có bệnh dại ở chó hoặc có nguy cơ thấp trong 6 tháng trước khi nhập cảnh và quay trở lại Hoa Kỳ. Chó của bạn phải có vẻ khỏe mạnh để nhập khẩu vào Hoa Kỳ. Cơ quan này lưu ý, đây là mẫu đơn duy nhất cần thiết và biên lai sẽ được gửi qua email sau khi bạn nộp, có thể in ra hoặc trình trên điện thoại của bạn tại cửa khẩu biên giới. Sự thay đổi này diễn ra sau khi nhận được phản hồi từ nhiều quốc gia, đối tác trong ngành và công chúng. The Simpsons một lần nữa được ghi nhận là dự đoán chính trị của Mỹ. Bộ phim truyền hình dài tập nhất một lần nữa được ca ngợi là nhà tiên tri Nostradamus của thời hiện đại. Trong tập phim có tựa đề Back to the Future phát hành vào năm 2000, nhân vật Lisa Simpson được cho thấy đang lớn để trở thành nữ tổng thống đầu tiên của Hoa Kỳ. Cô ấy mặc một bộ trang phục rất giống với bộ trang phục mà phó tổng thống đầu tiên của Hoa Kỳ, Kamala Harris, đã mặc trong lễ nhậm chức năm 2021, bao gồm cả phụ kiện của cô ấy. An Chin, một trong những biên kịch nổi tiếng nhất của The Simpsons, đã bình luận về điểm tương đồng này trên mạng xã hội. Nhưng đây không phải là lần đầu tiên một tập phim The Simpsons tình cờ được dùng làm Magic and Bond. Sau đây là một số ví dụ khác về sự hé lộ chính xác về tương lai của chương trình. Tổng thống Trump. Lisa Simpson trở thành tổng thống trong tập phim đó sau khi Tổng thống Trump đắc cử 16 năm trước khi ông thực sự đắc cử. Tuy nhiên, các báo cáo về loạt phim hoạt hình đã thấy trước hình ảnh Trump trên thang cuốn và dự đoán bản đồ bầu cử từ chiến thắng của ông hóa ra lại là sai. Lady Gaga biểu diễn tại Super Bowl. Nữ ca sĩ đã xuất hiện với tư cách là khách mời trong chương trình The Simpsons vào năm 2012. Gaga hoạt hình được thể hiện khi đang biểu diễn tại một buổi hòa nhạc ở Springfield. Trong đó có cô bay trên không trung, khá giống với những gì cô đã làm trong buổi biểu diễn giữa giờ của mình tại Super Bowl năm 2017. Đồng hồ thông minh. Trước khi bạn kịp đeo theo chiếc đồng hồ thông minh Apple trên cổ tay, gia đình Simpson đã có một thứ tương tự trong tập phim vào năm 1995. Vụ hổ tấn công Siegfried và Roy. Siegfried, Fitzpatrick và Roy Horn, những nghệ sĩ biểu diễn nổi tiếng ở Vegas từng làm việc với các loài mèo lớn, đã bị chương trình nhại lại vào năm 1993. Trong tập phim, một con hổ trắng đã tấn công Gunther Ernst để trả thù vì nó đã bị bắt khỏi cuộc sống tự nhiên. Ngoài đời thực, Horn đã phải chịu một chấn thương khiến anh phải kết thúc sự nghiệp vào năm 2003 sau khi bị một con hổ tấn công trong một buổi biểu diễn. Cypress Hill. Nhóm nhạc hip-hop Cypress Hill đã thảo luận về việc hợp tác với dàn nhạc giao hưởng London trong tập phim The Simpsons năm 1996 có tựa đề là Homerpalooza. Gần 3 thập kỷ sau, hai ban nhạc này mới đây đã làm điều đó trong một buổi biểu diễn tại nhà hát Royal Albert Hall ở London. Bell, Roger hay là Telus? Đây là nhà cung cấp Internet nhanh nhất tại Canada. Nếu bạn đang nghĩ đến việc thay đổi nhà cung cấp dịch vụ Internet, một báo cáo mới có thể giúp bạn tìm ra nhà cung cấp nhanh nhất ở Canada. Ookla vừa công bố báo cáo mới nhất về hiệu suất mạng di động và cố định của các hãng viễn thông lớn của Canada. Kết quả dựa trên dữ liệu từ Speedtest, một trang web do Ookla tạo ra cho phép người dùng kiểm tra kết nối Internet của họ. Những phát hiện này dựa trên dữ liệu được thu thập từ tháng 1 đến tháng 6 năm 2024 và nhà mạng nhanh nhất được chọn dựa trên tốc độ tải xuống và tải lên của từng nhà cung cấp. Sau đây là những gì công ty tìm thấy trong báo cáo mới. Nhà cung cấp Internet cố định nhanh nhất. Báo cáo của Ookla cho thấy cáp quang Bell cung cấp tốc độ Internet cố định nhanh nhất, vượt trội hơn các đối thủ cạnh tranh, không chỉ về hiệu suất mà còn về trải nghiệm video và chơi game. Sản phẩm đạt 353,71 điểm trên Speedtest, với tốc độ tải xuống trung bình là 329,28 MB, vượt lên trên Rogers và Telus Pure Fiber. Nhà cung cấp cũng ghi nhận tốc độ tải lên trung bình nhanh nhất là 282,10 MB khi nói đến mạng lưới
nhất quán nhất, không có người chiến thắng về mặt thống kê. Bell, Taylor và Rogers đều ghi nhận hơn 90% mẫu đạt hoặc là vượt ngưỡng tốc độ tải xuống 25 MB và tốc độ tải lên 3 MB. Nhà cung cấp dữ liệu di động nhanh nhất theo Ookla, Taylor đã vượt qua Bell để trở thành nhà cung cấp dữ liệu di động nhanh nhất trong năm nay. Thiết bị này đạt số điểm 125,82 trên Speedtest với tốc độ tải xuống trung bình là 137,37 MB. Bell Mobility bám sát với 132,78 MB, trong khi Rogers tụt hậu với 107,63 MB. Taylor ghi nhận tốc độ tải lên trung bình là 14,07 MB và độ trễ là 42 ms. Không có người chiến thắng rõ ràng cho mạng 5G nhanh nhất tại Canada, khi cả Taylor và Bell đều ghi nhận số điểm Speedtest tương tự nhau. Taylor dẫn đầu về hiệu suất tải lên 5G trung bình với 17,56 MB và nhận độ trễ qua 5G là 38 ms. Thị trấn nhỏ Ontario này là nơi có hồ nước ngọt lớn nhất Canada và là ốc đảo mùa hè. Nếu bạn đang tìm kiếm những nơi vui vẻ để bơi vào mùa hè này, thì mỏ đá vôi mộng mơ này rất đáng để đi. Với những vách đá trắng và làn nước lấp lánh, đây là một điểm kỳ diệu để dành một ngày nắng. Trong khi Elora Quarry có thể là tâm điểm chú ý khi nói đến các hố bơi, swimming holes, thì điểm đến tuyệt đẹp, ít được biết đến này cũng đáng để khám phá. Hồ bơi này nằm ở một thị trấn nhỏ quyến rũ cách Toronto khoảng 2 giờ. Bạn có thể dành thời gian khám phá những con phố lịch sử, ghé thăm các cửa hàng địa phương, thưởng thức ẩm thực và thư giãn tại mỏ đá vôi. Mỏ đá St. Mary's Quarry tọa lạc tại thị trấn cổ kính St. Mary's trước đây là một mỏ đá vôi, đã được chuyển đổi thành khu vực bơi lội vào giữa những năm 1940. Theo trang web, mỏ đá là bể bơi nước ngọt ngoài trời lớn nhất Canada và cung cấp nhiều hoạt động đa dạng bao gồm nhảy từ vách đá cho đến khu vực dã ngoại. Mỏ đá này cũng là nơi có công viên nước Super Splash với nhiều chướng ngại vật như là tháp băng cao 14 feet và đường trượt khổng lồ. Giá vé vào công viên nước không bao gồm trong giá vé vào mỏ đá chung. St. Mary's có một mỏ đá khác nằm ngay bên kia đường đối diện với hố bơi, rất lý tưởng để câu cá. Thị trấn này được gọi là thị trấn đá The Stone Town vì có nhiều tòa nhà đá vôi tuyệt đẹp mà bạn sẽ tìm thấy ở đó. Bạn có thể ghé qua các cửa hàng, tham quan bảo tàng và tận hưởng những con đường mòn tuyệt đẹp xung quanh ngôi làng. St. Mary's Quarry giá là 7,5 đô cho người lớn và mở cửa đến ngày 2 tháng 9 năm 2024. Địa chỉ 425 Water Street South, St. Mary's, Ontario. Tiếp theo là những thông tin cập nhật nhanh về tỷ giá hối đoái và giá vàng. 1 đồng đô la Canada tương đương với 0,7270 đồng đô la Mỹ và cũng tương đương với 0,6679 đồng euro. 1 đô la Canada đổi được 18.525 đồng Việt Nam. 1 đô la Mỹ đổi được 25.514 đồng Việt Nam. 1 ounce vàng có trị giá là 2.404,58 đồng đô la Mỹ, tương đương với 3.309,09 đồng đô la Canada. Vừa rồi là những tin tức Canada đáng chú ý. Phần tin tức quốc tế sẽ được gửi đến quý vị trong một video tiếp theo. Mời quý vị đón theo dõi.